Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau màn combat cực căng thì Quỷ Lệ và Lục Tuyết Kỳ cũng nhận ra nhau, nhưng chính vào khoảnh khắc ấy, hai người đã tách ra đường ai nấy đi. Lúc bấy giờ, bị mất dấu con quái thú kia, Quỷ Lệ quyết định âm thầm đi theo Tần Vô Viêm xem gã ta rốt cuộc muốn làm trò gì. Mà cách đó không xa, Tiêu Giật Tài và Yến Hồng sau khi đi về phía trước thì bắt gặp Pháp Thiện đang đối đầu với Kim Bình Nhi hết sức quyết liệt. Sau một hồi suy nghĩ, cả hai quyết định ra tay giúp đỡ. Thấy có người ngang nhiên xen vào, Kim Bình Nhi khẽ thất kinh. Rất nhanh, nàng cũng bị đám người này làm cho chật vật một phen. Dĩ nhiên, nếu cố hết sức, nàng đương nhiên có thể hạ gục ba đối tượng này. Nhưng sau một hồi suy tính, Dị Bảo còn chưa xuất hiện, tranh giành vô vị với bọn họ như vậy, thật là không khôn ngoan gì. Rốt cuộc, cô quyết định tìm thời cơ thích hợp rồi sẽ bỏ đi. Đúng lúc ấy, trên bầu trời tối đen đột nhiên xuất hiện dị tượng, cột sáng vàng khổng lồ từ phía xa chợt phóng thẳng lên trời cao. Kim Bình Nhi và bọn Tiêu Giật Tài đều là những người tâm tư linh xảo, trong nháy mắt liền nhớ đến đó rõ ràng là điểm báo dị bảo xuất thế. So đi sánh lại, cuộc tranh đấu ở đây thật là quá nhỏ nhoi, không đáng kể, cơ hồ không hẹn mà cùng một lúc, bốn người đồng thời phi thân bay đi, nhắm hướng cột sáng vàng hồi nãy mà phóng tới. Lại nói, Quỷ Lệ sau một thời gian đi theo đã bị Tần Vô Viêm phát hiện, bởi vậy tên gia hỏa này đã tương kế tự kế khiến Quỷ Lệ mất dấu. Hắn chỉ có thể bất đắc dĩ đi về phía trước. Thế nhưng trên đường đi, Quỷ Lệ chợt phát hiện vô số người cá cũng tiến vào trong đầm lầy. Ý nghĩ bọn chúng cũng đến đây tìm dị bảo chợt hiện lên trong đầu hắn. Sau cùng, Quỷ Lệ quyết định tạm thời không để ý đến chúng nữa mà tiếp tục đi tìm kiếm bảo vật. Không lâu sau, hắn lại chạm mặt Lục Tuyết Kỳ. Mục quang Quỷ Lệ nhìn về phía thạch môn cao cao phía sau nàng, đột nhiên cười nói: "Đây chính là nơi chúng ta muốn tìm sao?" Lục Tuyết Kỳ đứng trước thạch môn, không cười cũng chẳng nói, sắc diện lộ vài nét nhợt nhạt, chẳng biết trong lòng nàng đang nghĩ gì. Quỷ Lệ chậm chậm bước tới kiên định nói: "Ta muốn vật ở bên trong." Nghe vậy, Lục Tuyết Kỳ rốt cuộc cũng lạnh giọng đáp: "Ta không thể để dị bảo này lọt vào tay ma giáo, tàn sát nhiều kẻ vô tội." Quỷ Lệ nhìn nàng sâu lắng, nữ tử ấy vẫn mỹ lệ thanh lãnh như ngày nào, năm tháng chẳng hề để lại dấu vết gì trên người nàng, nhưng còn trong lòng nàng thì sao? Sau một hồi, ánh mắt Quỷ Lệ dừng lại, trong mắt như có sắc hồng mờ mờ ánh lên, trầm giọng nói: "Ta không muốn cùng nàng động thủ, xin nàng tránh ra." Lục Tuyết Kỳ nhìn thẳng vào mắt hắn, chẳng có chút ý định tránh lui, từ từ nói: "Người bước qua xác của ta, tự nhiên sẽ qua được." Hai người đối diện nhìn nhau, nhãn quang dần dần sáng lên. Ngay lúc này, đột nhiên có một tiếng giống thật lớn vang lên trong mê vụ. Quỷ Lệ và Lục Tuyết Kỳ chưa kịp phản ứng, đột nhiên xuất hiện bốn bóng người hướng về phía họ bay đến. Bốn kẻ này đều là người quen, đơn độc phía trước chính là Kim Bình Nhi trong ma giáo Hợp Hoan phái, phía sau nàng là người Chánh Đạo, không chỉ Lục Tuyết Kỳ quen mà Quỷ Lệ cũng đều biết cả. Pháp tướng và Tăng Tư Thư ngạc nhiên dừng lại, kẻ mục quang không rời khỏi Quỷ Lệ, lúc này là Lâm Kinh Vũ, không khí đột nhiên yên lặng. Sau một khắc, phá tan sự yên tĩnh chính là Lâm Kinh Vũ, trong mắt hắn tựa hồ chỉ có mình Trương Tiểu Phàm đứng trước mặt, tiến lên phía trước, hắn lắp bắp nói: "Ngươi khỏe không?" Quỷ Lệ từ từ thu hồi nhãn quang, thôi không nhìn hắn chăm chăm, đối diện với Lâm Kinh Vũ, chẳng hiểu vì sao, hắn đột nhiên không dám nhìn thẳng vào ánh mắt thân thiện ấy. Lâm Kinh Vũ nhìn sắc dịu Quỷ Lệ, tâm tình kích động, là chính tà bất lưỡng rút kiếm quyết sinh tử, hay cố gắng hết mình thuyết phục y quay về chính đạo đây? Nghĩ thế, nhưng lời nói thốt ra lại phảng phất hơi nghẹn nghẹn. "Tiểu Phàm, ngươi..." Quỷ Lệ chấn động không nhịn được, ngẩng đầu lên, hắn trong lòng chấn động nhưng bỗng lạnh lùng cất lời: "Ta tên Quỷ Lệ, chẳng phải tên đó." Cũng trong lúc này, cách đó không xa, Tần Vô Viêm cùng Tiêu Giật Tài, Yến Hồng và Pháp Thiện đã chạm mặt nhau. Thấy đối phương đi về phía trung tâm tầng ánh sáng vàng hồi nãy, Độc Công Tử quyết định sẽ ngăn cản đám người này. Rất nhanh, nương theo tiếng sáo trầm bổng của Tần Vô Viêm vang lên, vô số sinh vật từ trong vân vụ ầm ầm lao tới, bao vây đám người Chính Đạo lại. Nhân lúc để đám sinh vật này đối phó với bọn họ, Tần Vô Viêm quyết định đi chốc một bước tiến vào sâu bên trong tìm dị bảo. Đến đây thì cũng hết tập 32 Chu Tiên 3D. Liệu rằng diễn biến tiếp theo sẽ như thế nào? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.